trong tình bạn, tuyệt đối tôn trọng 5 điều này. Mỗi người sống trên đời sẽ quen biết rất nhiều bạn bè. Trong những người này có bạn tốt và cũng sẽ có bạn xấu. Người xưa có câu, thức khuya mới biết đêm dài, sống lâu mới biết lòng người có nhân. Bạn bè với nhau có tử tế hay không, trong chốc lát khó có thể nhìn ra. Song thời gian lâu dần, chúng ta sẽ biết ai là người đáng kết giao, ai là người cần giữ khoảng cách, hoặc ai là người cần phải loại ra khỏi cuộc đời mình. Nếu đã xác định là bạn bè thực sự của nhau, đôi bên lẽ tự nhiên sẽ tôn trọng lẫn nhau. Và đặc biệt, đây là 5 điều cần tôn trọng, thấu hiểu nhất. Thứ nhất, tôn trọng và thấu hiểu những khuyết điểm của bạn. Nói nhiều, ắt sẽ có lúc lỡ lời. Đặc biệt là những lời nói bộc phát thiếu suy nghĩ thấu đáo sẽ dễ gây ra chuyện thị phi, khiến người khác khó chịu, thậm chí là thù ghét. Bạn bè thực sự sẽ không bao giờ cố tình chế giễu nhược điểm của đối phương, bởi vì khi chúng ta cười cợt vào những điểm yếu của người khác, những khuyết điểm đó thực ra cũng để lộ ra nội tâm xấu xí của chúng ta. Bạn bè có tốt đến đâu cũng nên biết giới hạn, chừng mực. Quan hệ có tốt đến đâu cũng có những điều cấm kỵ không nên phạm phải. Bởi vì dù là người có tấm lòng rộng lượng, dễ tính đến đâu, cũng ít nhiều sẽ bận tâm đến những lời đùa cợt ác ý. Làm người tuyệt đối không nên dẫm vào chỗ đau của người khác. Bạn bè thực sự lại càng phải tránh điều này. Hơn nữa, lấy khuyết điểm của người khác ra làm trò cười, điều này chỉ cho thấy tố chất thấp kém của chúng ta mà thôi. Thứ hai, không lấy tiền bạc ra làm trò đùa. Bạn bè thực sự tuyệt đối không lấy tiền bạc ra làm trò đùa. Tục ngữ có câu, thân huynh đệ, mình toán chướng. Ý chỉ anh em thân thiết cũng phải rành mạch rõ ràng về chuyện tiền bạc. Liên quan đến tiền, sự việc sẽ trở nên phức tạp. Chuyện tiền bạc vì sao lại không nên lấy ra làm trò đùa? Bởi với chúng ta, đây là một vấn đề nhạy cảm. Con người dễ bị tiền bạc làm cho mờ mắt. Có thể chúng ta chỉ nói đùa vậy, nhưng người khác lại dễ coi là thật. Đến cuối cùng, chúng ta sẽ rơi vào thế khó xử. Thứ ba, tôn trọng chuyện riêng tư của người khác. Mỗi người trong chúng ta, ai cũng có những nỗi niềm thầm kín của riêng mình, đặc biệt là trong chuyện tình cảm riêng tư. Những người bạn thân cũng sẽ có riêng một nửa yêu thương của mình, và cách chúng ta đối xử với nửa yêu thương đó sẽ đặc biệt hơn với cách ta đối xử với những người bạn thân. Đúng là giữa những người bạn thân thiết với nhau sẽ có rất nhiều chuyện có thể tâm sự thân mật. Tuy nhiên, có những chuyện tình cảm kín đáo mà chỉ người trong cuộc mới hiểu. Và với danh nghĩa là bạn thân, chưa hẳn bạn đã hiểu được những góc thầm kín đó. Có nhiều trường hợp tuy thân nhau, biết một nửa của nhau là ai, nhưng vẫn lấy người đó ra gắn ghép linh tinh với người khác. Điều này vô tình khiến cho tình cảm của đôi bên đó dần sứt mẻ, mà nguyên nhân lại có khi là do một câu nói đùa từ chính những người bạn thân thiết bên cạnh mình. Do vậy, một tình bạn thân đúng nghĩa sẽ hiểu và tôn trọng chính một nửa của bạn mình, và họ hiểu rằng khi ta vô tình đùa ác ý như vậy sẽ là một điều rất độc ác cho tình bạn của chính bản thân họ. Thứ tư, tôn trọng những người thân của bạn. Pha trò hay nói đùa giữa bạn bè với nhau mà nói chỉ nên dừng lại ở phạm vi những người trong cuộc mà thôi. Đừng lên lấy người thân của đối phương ra làm trò đùa trong các cuộc nói chuyện. Đã là bạn thân thiết, điều này mỗi người nên tự hiểu và tôn trọng bạn của mình. Đừng tùy tiện lấy người thân ra pha trò, bởi rất nhiều người có tâm lý chúng tôi là bạn tốt của nhau, đương nhiên có tư cách bình luận về những người xung quanh mình. Thực ra, suy nghĩ này rất sai lầm. Chúng ta chỉ là bạn của anh ta, chúng ta không có tư cách đứng trong cuộc sống của họ để đánh giá về người thân của anh ta. Cho dù là bạn bè có tâm sự, chút bầu tâm sự với chúng ta đi nữa, điều đó cũng không có nghĩa là chúng ta có thể không coi mình là người ngoài. Lấy người thân của người khác ra làm trò cười sẽ dễ gây phản cảm cho họ. Trong cuộc sống, đã có không ít những trường hợp vì lấy người thân của bạn ra làm trò đùa,
trò cười mà dẫn đến bạn bè cạch mặt nhau. Thứ 5, tôn trọng sở thích cá nhân của bạn. Mỗi người có một tư tưởng riêng của mình, mỗi người có một tín ngưỡng riêng, sở thích riêng. Chính bởi mỗi người là một cá thể khác biệt nên thế giới của chúng ta mới đầy sự khác biệt đến như vậy, mới ngày càng trở nên đẹp đẽ hơn. Có thể chúng ta không đồng tình với tư tưởng quan điểm của bạn, có thể chúng ta không hiểu nổi sở thích của bạn, có thể chúng ta không có tín ngưỡng, nhưng xin đừng lấy tín ngưỡng hay sở thích của họ ra làm trò đùa, mà hãy tôn trọng những sự khác biệt đó. Sống trong một kiếp đời, chúng ta sẽ gặp gỡ, giao lưu với rất nhiều người. Không phải ai cũng có duyên cùng chúng ta gắn bó đến cả cuộc đời. Vì thế, có được một tình bạn tốt và chân thành là vô cùng đáng quý trong cuộc sống này. Muốn làm một người bạn thực sự của người khác, cần phải hiểu và biết tôn trọng cuộc sống của họ. Đừng làm họ tổn thương. Như vậy, tình bạn mới có thể bền lâu.